Alo em à, anh hỏi tí đây. Dạ anh cứ hỏi đi ạ. Giá vàng mini tăng em ơi. Vàng tăng cao lắm anh ạ, tăng phi mã luôn. Đó, em thấy chưa? Tầm nhìn của bọn anh à, luôn đi trước thời đại mà. Đợt tí bạc cái răng em. Bà cũng tăng theo giá vàng luôn anh ạ. Em thấy gì? Đúng này. Người thành công luôn có tầm nhìn với là có lối đi riêng là vì rửa đây em à. Hợp lý. Dạ anh. Anh hỏi cái nữa này. Dạ anh cứ nói đi ạ. Bía như răng em. Đi ra răng anh. Có nghĩa là anh muốn hỏi cái giá bía này. Như kiểu là bía sầu vàng này, bía hú đá này, thầy gơ vân vân này em. Bía anh. Hình như là bia đi con này gần gì nữa anh ạ. Tốt. Tốt, đưa đi tốt, quá tốt. Rồi anh ơi, thì mua cho anh quá cửa hàng thì mua vàng với mua bạc rồi anh. Không, anh hỏi giá vàng với giá bạc đó là anh hỏi cái chỗ biết thôi. Chứ còn cái anh quan tâm là giá bía mà. Giá bía mà không tăng là nhanh nó và anh phục rồi. Thôi anh cảm ơn em nhá. Chào em.